Ngủ ngon nhỉ. Nằm chơi nhá. Nằm chơi bố đi pha bột cho con ăn nhá. Nhá. Đến giờ ăn rồi. Ăn là đói nhỉ. Ngủ một giấc ngon lành nhỉ. Ngoan nhờ. Đói chưa? Bố đi pha bột cho con ăn nhá. Ngoan quá. Em dễ yêu thế nhờ. Ngoan chơi thì bố đi pha bột cho con ăn nhá. Được chưa? Không được khóc nhá. Ăn chơi nhá. Đồ ăn đến rồi. Ăn thôi nào. Đói chưa? Cho em ăn nhá. Nào. Bố thổi nguội đấy nhé. Đợi tí nhé. Đói rồi nhỉ. Đói quá rồi. Bố thổi nguội cho ăn nhá. Đợi tí đấy nhá. Nào, nào. Ăn nào, ăn nào. Ngon nha. Nào, ăn nào. Nào, đưa thìa cho bố. Để bố lấy cháo cho con ăn chứ. Nào, nào. Giỏi quá. Đây đây của con đây rồi. Giỏi quá nào. Nào. Tiếp tục nào. Tiếp tục nào. Nào. Giỏi nha. Đợi từ sáng giờ đói rồi nhỉ. Sáng giờ bố đi làm giờ bố mới vào cho ăn được. Em biến giỏi nha. Ăn giỏi vậy chứ nhỉ. Đây của con đây. Nào, lại nào. Đây của con đây rồi. Ăn nhiều cho mau lớn nhá. Nhai luôn à? Để có răng đâu. Để có răng đâu mà nhai. Nào. Lại một quét mồm. Quét mồm. Quét mồm. Giỏi quá. Nào, còn tiếp nào. Giỏi nhỉ. Giỏi quá.
Đây của con đây nè. À, Hào ăn quá. Yeah. Ừ. Nè. Đây đây đây, nửa mặt lên đây nè, nửa mặt này. Rồi quá. Đây đây của con đây, của con đây, của con đây. Đây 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 nè. Hết khóc. Nè, này. Nuốt luôn nè, nuốt luôn vào bụng nè, cái bụng no no này, nuốt luôn. Không cần nhai nhỉ, em nuốt luôn. Ăn hôm nào làm chơi, bố để bố đi làm nhá. Để bố đi làm nhá, đang còn nhiều việc lắm. Nè, tay nào, ăn nào. Này bố đi, bố làm chỗ để ngồi ăn đấy. Mai mình ra ngoài trời mình ngồi ăn vậy. À đây đây đây. Ôi thôi thôi. Vậy thì bố đút làm sao được à? Nào bẩn tay nào, bẩn tay nào. Giỏi quá nào. Cho thìa bố. Cho mượn chơi tí thôi nhá. Không trả để bố đút cho con ăn nhá. Để bố mượn tí nhé. Bố mượn tí bố đút cho em ăn nhé. Đây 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 của em đây. Để bố đút tiếp này. Đút tiếp này, đút tiếp này. Nào, nào, nào. Đút tiếp nhé. Giỏi quá. Bố bế nào, bố bế lên nào. Làm nhiều chán nha. Bế nào. Trời. Thích quá nhỉ. Thích quá. Yêu quá. Ăn no rồi nhỉ. Thích quá nhỉ. Mình no bụng rồi, cái bụng no no này. Bụng no no này. Để nằm chơi nhá. Ăn xong rồi nằm chơi để bố đi làm nhá. Nhá. Thế này. Nay bố làm được bằng này rồi nè. Chuẩn bị bố con mình ra đây ngồi ăn nhé. Nhé. Này, đi ra đây ngồi. Ngồi ở đây này. Đấy. Giờ nằm chơi bố đi làm tiếp nhá. Không được khóc nghe chưa? Ngủ rồi, ăn rồi. Chơi để bố đi làm nhá. Bố đi làm không thì bố vào bố chơi rồi bế con nhé. Thì bố bảo bế con nhé. Rồi đến giờ đi làm tiếp rồi. Nào, yêu này. Đi, đến giường nằm nhá. Đến giường nằm để bố đi làm nhá. Em bé nằm đây chơi để bố đi làm nhá. Bố đi làm nhá. Không được khóc nghe chưa?
đẹp không? Đấy. Bây giờ đi ra một tí nước cây cho bố nhé. Đi cầm hỏi bị xịt. Đấy, thích quá. Nào, sang cây bên này. À, đây, cái bố này. Cây đâu? Cây bố đâu? Cây bố đâu? Cây bố nhỉ? Đấy, đây nè, cây nè, đấy. Đẹp quá, đẹp đây. Này, em ngồi xuống đây nào. Anh, hai bố con mình ra đây ngồi ăn cơm nhá. Ăn món nào đấy? Ăn món nào này? Ấy, ăn món nào đấy? Đấy. Mai Bi ăn ra đây ăn bột nhé. Các bạn rồi ra đây ăn bột chứ. Đây. Đứng này. Ây xa. Giỏi quá. Quá. Đây vẫn thích cây kia của bố à? Này, cây của bố này. Đẹp nha. Để con mình đi. Tiền muốn mua nơi nuôi cả nuôi cả